quý vị đã đến với chương trình C-Talk nơi chuyên gia nói. Kính thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đã để lại nhiều tổn thất nặng nề cho cả thế giới và đặc biệt là cú sốc lớn đối với ngành du lịch trên khắp thế giới. Tuy nhiên, Nhật Bản vẫn là một trong những quốc gia đang cố gắng khống chế dịch bệnh và đang dần khôi phục ngành du lịch sau dịch. Hôm nay chúng tôi xin được mời đến anh Nguyễn Minh Dũng là đại sứ du lịch của tỉnh Chiba để giải đáp những thắc mắc về ngành du lịch Nhật Bản đã hoạt động như thế nào trong đại dịch Covid-19. Xin chào anh Dũng ạ. Xin chào quý vị khán giả của chương trình C-Talk, xin chào MC. Mình xin được tự giới thiệu mình là Nguyễn Trương Minh Dũng. Hiện tại thì mình đang làm tiếp theo của đại sứ du lịch của tỉnh Chiba. Thì ngày hôm nay rất vui khi được có mặt tại chương trình để chia sẻ những cái kiến thức về du lịch mà mình đã có và mình đã tiếp thu được trong thời gian vừa qua. Rất mong là chương trình ngày hôm nay sẽ là một chương trình đầy hữu ích với những cái thông tin về du lịch Nhật Bản. Dạ, em cảm ơn anh đã đồng ý tham gia chương trình ngày hôm nay. Dạ thưa anh, đối với ngành du lịch của Nhật Bản thì trong suốt giai đoạn dịch bệnh đang căng thẳng thì chính sách du lịch như thế nào tại địa phương nơi anh đang sinh sống ạ? Trong suốt cái thời gian dịch bệnh căng thẳng tại Nhật Bản thì chính sách du lịch của Nhật Bản và đặc biệt là tỉnh Chiba nơi mà mình đang sinh sống thì hầu như đều khuyến khích các cơ sở du lịch cũng như là các tổ chức xúc tiến du lịch thực hiện các biện pháp mà phòng dịch cũng như là các biện pháp để tránh lây lan dịch. Thường thì tỉnh sẽ có một số biện pháp mà sau khi mà mình tìm hiểu và mình đọc trên trang web chính thức của tỉnh thì mình có chắt lọc ra một cái số biện pháp mà mình thấy cũng rất là hay và cũng rất là hữu ích. Ngoài những cái biện pháp mà phòng chống dịch 5K theo như chính phủ đã quy định, chẳng hạn như là rửa tay này, không được tập trung đông người này, và dùng app để hỗ trợ về vấn đề dịch này, giữ khoảng cách này, rửa tay, tránh đám đông và giữ thông thoáng trong gia đình, trong phòng. Đó là những cái biện pháp cơ bản của phòng chống dịch cũng như là những cái biện pháp để kích cầu lại du lịch ở trong tỉnh. Chẳng hạn như có một cái số biện pháp, có một cái số cái chính sách như sau. Tỉnh sẽ hỗ trợ những cái chi phí để cho các chủ doanh nghiệp mua những cái trang thiết bị cũng như là những cái vật phẩm để mà phòng chống dịch Covid-19. Chẳng hạn như là hỗ trợ cho những cái khách sạn có dưới 9 phòng hoặc là 9 nhân viên thì sẽ được hỗ trợ 500.000 Yên. Tiếp theo là 10 tới 29 phòng và 10 tới 29 nhân viên thì được hỗ trợ 1 triệu Yên. Và tiếp theo nữa là 30 phòng tới 49 phòng và 39 nhân viên tới 99 nhân viên thì sẽ được hỗ trợ 3 triệu Yên. Và tiếp theo nữa là những cái khách sạn trên 50 phòng và trên 100 nhân viên thì sẽ được hỗ trợ là 5 triệu Yên. Đó là những cái chính sách mà hỗ trợ về tiền mặt, về vật chất đến với các chủ doanh nghiệp để cho các chủ doanh nghiệp có thể trang bị những cái trang thiết bị nhằm hỗ trợ để mà phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian vừa qua cũng như là hiện tại vẫn đang tiếp tục. Ngoài ra thì tỉnh còn có những cái chính sách để mà kích cầu lại du lịch ở trong khu vực tỉnh, đó chính là thực hiện những cái chương trình bốc thăm trúng thưởng hoặc như là những cái chương trình bốc thăm để mà hoàn tiền và chiết khấu lại cho mỗi cá nhân mà tá túc ở trong những cái cơ sở lưu trú ở trong tỉnh. Chẳng hạn như là mỗi người sẽ được 5.000 Yên, khoảng tương đương với là 1 triệu 2 Việt Nam đồng của tiền Việt mình. Thì đó là những cái chính sách mà tỉnh đang thực hiện. Ngoài ra thì tỉnh vẫn đang tiếp tục đẩy mạnh những cái biện pháp cũng như là những cái kế hoạch để mà khôi phục lại cái nền du lịch ở trong tỉnh. Dạ thưa anh, từ đầu năm 2021 đến nay thì Nhật Bản ứng phó với các làn sóng lây nhiễm Covid-19 đã rất tốt và đặc biệt là kỳ Olympic vốn là được kỳ vọng sẽ mang lại làn sóng mới cho ngành du lịch. Thưa anh, người dân và khách du lịch tuy là không đến được sớm theo như em biết như thế thì điều này có ảnh hưởng gì không ạ? Năm 2021 thì Nhật Bản cũng ứng phó rất là triệt để đối với những cái làn sóng mà lây nhiễm Covid-19 và đặc biệt là trong cái Thế vận hội Olympic vừa rồi thì thực sự là Nhật Bản đã xây dựng rất là nhiều cái cơ sở vật chất cũng như là những khu nghỉ dưỡng cũng như là những cái khu hoạt động cho các vận động viên Olympic, nhưng mà rất không may là hầu như những cái trận đấu cũng như là những cái cơ sở mà để tiếp đón khách du lịch để tham quan cũng như là để tham dự ở Olympic
vừa qua thì không được đón tiếp khách, cũng như là người dân ở bản địa cũng không được tham gia luôn và cũng không được vào sân để xem luôn. Thì điều này dậy lên hai cái làn sóng, đó là một cái làn sóng và có một số nhóm rất đông những cái người dân, người ta biểu tình vì người ta không muốn tổ chức Olympic mà không có khán giả xem, cũng như là cái việc tổ chức Olympic mà không có người dân nước ngoài cũng như người dân khán giả xem thì rất là không hay. Cho nên là có một số nhóm biểu tình đã liên tục biểu tình trong suốt cái thời gian mà tổ chức, và thêm một cái số nhóm đối tượng nữa thì mọi người vẫn ủng hộ, nhưng mà cũng nói chung là cũng không có ủng hộ nhiệt tình lắm. Bởi vì thực ra cái Olympic này diễn ra, nếu mà tiếp tục hoãn lại cái Olympic thêm một năm nữa, chi phí hoãn lại đó, mà chi phí để mà kéo dài những cái hoạt động đó thì nó rất là lớn. Chẳng hạn như vừa rồi là hủy một năm thì Nhật Bản phải chi trả hết 620 triệu đô la Mỹ, thì đó là cái khoản tiền rất lớn. Cho nên là cái khoản tiền này thì người dân người ta cũng nói là nếu mà cứ để cho Olympic diễn ra, để cho nó kịp cái tiến độ cho những cái nước vào năm sau, cũng như là sẽ không phải tốn thêm một cái số khoản tiền rất lớn như vậy nữa. Olympic ở Tokyo vừa rồi thì cũng vừa được diễn ra. Ngành du lịch thì mình thấy thì vẫn có một số cái tour du lịch ở trong nước, mọi người vẫn có ghé thăm những cái sân vận động cũng như là những cái địa điểm mà tổ chức Olympic, nhưng mọi người sẽ không được vào ở trong đó, chỉ chụp hình lưu niệm hoặc là chỉ là sẽ quan sát ở từ bên ngoài. Thì đó là những cái rất là thiệt thòi đối với người dân Nhật Bản trong thời gian vừa rồi, khi mà chính Olympic được diễn ra tại nước của mình nhưng mà không được tham dự, cũng như không được quan sát, cũng như không được tham gia vào những cái trận đấu mà các vận động viên Olympic vừa qua. Thì đó là một cái trải nghiệm cũng đáng buồn đối với người dân Nhật Bản, cũng như là đối với các khách du lịch. Có rất là nhiều khách du lịch đã đặt vé khách sạn cũng như là đặt vé mua vé xem Olympic, xem khai mạc cũng như là xem bế mạc, nhưng mà bởi vì Covid như vậy thì tình hình đã bị cancel hết, đã bị hủy hết tất cả các kế hoạch đó. Cho nên đây là một cái điều rất là không may mắn đối với Nhật Bản trong thời gian vừa qua. Dạ thưa anh, đối với du lịch nước ngoài vốn là một cái nguồn thu nhập chủ yếu, thì hoạt động thu hút khách du lịch nước ngoài trong suốt một năm qua ở Nhật Bản có điểm sáng nào đáng chú ý không ạ? Cảm ơn câu hỏi của MC. Câu hỏi này thì mình thấy cũng rất là hay. Thực ra thì đối với cái du lịch nước ngoài vốn là thu nhập chủ yếu, cái thu hút mà khách du lịch nước ngoài trong suốt một năm vừa qua, thì mình thấy đó là một cái bức tranh tối. Theo mình nghĩ là đó là một cái bức tranh tối. Bởi vì sao? Bởi vì theo như cái số liệu mà mình tìm hiểu, đây là cái số liệu thống kê của Cục Du lịch Nhật Bản GNTO, thì năm 2019 cái số lượng người nước ngoài mà đến du lịch tại Nhật Bản lên tới con số là 31.880.000 người. Nhưng tới năm 2020 thì cái số lượng này thực sự giảm rất là đáng kể, giảm 71,3%, chỉ còn 3.940.000 người. Thì đây là một cái số lượng thực sự mình nghĩ đó là một cái bức tranh tối đối với ngành du lịch của Nhật Bản. Và theo như mình quan sát bằng thực tiễn và quan sát bằng những cái trải nghiệm thực tế của mình, thì mình cũng thấy được là những cái điểm du lịch ở trong nước Nhật Bản mà hàng năm thu hút được rất nhiều khách du lịch nước ngoài hiện tại thì đang đóng cửa lại. Và thực sự là nhìn cái khung cảnh thì rất là buồn luôn mọi người, khi mà tới những cái địa điểm du lịch đó hầu như chỉ là người Nhật tới du lịch thôi. Ngoài cái bức tranh tối màu ra thì mình thấy Nhật Bản hiện tại đang thực hiện 3 cái chính sách mà mình thấy rất hay trong cái nền du lịch của Nhật Bản. Đó chính là thứ nhất, đó chính là tăng cường cái lợi nhuận và tiếp tục kinh doanh bằng cách là cải tạo những cái cơ sở kinh doanh, cũng như là nâng cao những cái năng lực quản lý của nhân viên cũng như là hệ thống quản lý ở trong các khách sạn. Và thứ hai là nỗ lực ngăn chặn những cái lây lan dịch bệnh, chẳng hạn như là Nhật Bản thì rất là rất là yêu thích những cái văn hóa gọi là ngâm bồn, và những cái địa điểm du lịch ngâm bồn công cộng thì mọi người rất là yêu thích. Nhưng mà hiện tại thì Nhật Bản đang khuyến khích cái chương trình là xây luôn những cái bể ngâm bồn từng cái phòng trong khách sạn, trong những cái địa điểm du lịch, những cái địa điểm tá túc như vậy. Thì đó là một cái cách đổi mới cũng rất là hay trong thời gian sắp tới. Ngoài ra còn có đo nhiệt độ này, trang bị những cái máy đo nhiệt độ bức xạ này. Và cái chính sách thứ ba của Nhật đó chính là xây dựng cái mô hình kinh doanh mới, chẳng hạn như là những cái hình thức mà phục vụ khách du lịch mà xe đạp địa hình này, kết hợp với các nông dân ở địa phương để tạo ra gia công ra những cái sản phẩm độc quyền, và mình buôn bán và mình kinh doanh ở trong các khách sạn cũng như là trong các điểm dừng chân, hoặc là trong những cái điểm du lịch
tại địa phương. Đó là một cái cách mình thấy rất là hay. Và thêm một cái nữa là thay vì ăn buffet, thường thì ăn buffet thì sẽ chuyển ra là ăn theo phần và tách riêng từng nhóm ra. Thì đó là những cái chính sách mà từng bước rất là nhỏ thôi, để mà người dân người ta cải thiện thêm cái ý thức, cũng như là ngăn chặn được cái việc lây lan Covid. Đó là những cái điểm mà mình thấy là điểm sáng tích cực, hiện tại đang tích cực, và mọi người đang rất là áp dụng rất là mạnh đối với những cái chính sách này. Dạ thưa anh, theo anh thì nếu phân theo loại hình thì loại hình du lịch nào đang gọi là bị thiệt hại và loại hình nào đang được trụ vững nhất ạ? Theo như mình biết thì đối với ở Nhật Bản hiện tại thì mình thấy là cái ngành du lịch hội nghị cũng như là cái ngành du lịch chăm sóc sức khỏe đang bị thiệt hại nặng nhất, đang thiệt hại rất nhiều, bởi vì theo như chính sách phòng dịch của chính phủ thì sẽ không cho tập trung quá đông người, cũng như là khoảng cách cự ly giữ an toàn, cự ly an toàn là trên 1 mét. Thì đối với những cái chính sách này đưa ra thì hầu như những cái cuộc hội nghị cũng như là những cái du lịch chăm sóc sức khỏe, hoặc là các spa, hoặc là các thẩm mỹ viện, hay là các khu du lịch mà chăm sóc sức khỏe đó, thì hầu như mọi người đều phải tạm ngừng kinh doanh một thời gian. Và may mắn là dạo gần đây thì mọi người đã bắt đầu khôi phục lên lại, và mình thấy là cũng đang có những cái bước tiến triển rất là nhất định. Chẳng hạn như vừa rồi là nếu như mọi người có quan sát cái tình hình mà dịch bệnh Covid ở Nhật Bản thì mọi người cũng biết là dạo gần đây cái tỷ lệ mà nhiễm bệnh, tỷ lệ mà mắc Covid thì đang giảm cực kỳ đáng kể, nhờ vào cái ý thức của người dân Nhật Bản rất nhiều, cho nên là cái dịch bệnh nó được giảm xuống. Cái ý thức của người Nhật, người ta luôn luôn đeo khẩu trang, và thêm một cái văn hóa của người ta là người ta ít có nói chuyện nơi công cộng nữa, ít có nói chuyện, hoặc là lên tàu điện á, thì người ta cũng không có nói chuyện to, không có nói chuyện lớn. Và đó là những cái điểm mà mình thấy là người Nhật người ta làm rất tốt đối với những cái chính sách mà phòng dịch vừa qua. Đối với những cái mà loại hình mà dịch du lịch mà trụ vững thì mình nghĩ là đó là du lịch mua sắm. Thì đối với du lịch mua sắm thì đúng là nhu cầu thiết yếu của mỗi người rồi, thành ra là nó sẽ không có bị ảnh hưởng nhiều, mà ngược lại cái tỷ lệ tăng trưởng của nó mình nghĩ là nó sẽ tăng trong cái thời gian vừa qua và trong thời gian sắp tới. Dạ thưa anh Dũng, em được biết là thị trường khách du lịch người Việt, và trong đó bản thân của cộng đồng người Việt tại Nhật Bản cũng có nhu cầu du lịch rất là lớn. Vậy thì hoạt động du lịch của cộng đồng người Việt ở đây có sự thay đổi như thế nào trong mùa dịch ạ? Về cái du lịch của Nhật Bản á, những cái chính sách du lịch của Nhật Bản, chính phủ của Nhật Bản rất hay, là người ta vừa hỗ trợ chi trả cho các cơ sở kinh doanh về du lịch một số khoản tiền để mà người ta có thể vượt qua trong cái giai đoạn dịch này, cũng như là người ta vừa thực hiện những cái chính sách kích cầu để cho người dân có thể sử dụng, có thể đến sử dụng những cái cơ sở du lịch đó. Thì mình thấy là do một phần, và phần lớn là do ý thức của người Nhật. Bởi vì mọi người cũng biết là ý thức của người Nhật, người ta ý thức rất là cao. Ví dụ như vị chính phủ đã đề ra được một cái chính sách nào đó phòng dịch mà có khoa học thì người ta sẽ nghe và người ta sẽ thực hiện theo đúng những cái quy định đó. Chẳng hạn như là lúc nào cũng phải đo nhiệt độ này, tự người ta quản lý cái nhiệt độ của người ta luôn, nhiệt độ thân cơ thể của người ta luôn. Thêm vào đó người ta là đeo khẩu trang, lúc nào cũng đeo khẩu trang, ai cũng có một cái bình rửa tay hoặc là một cái nước dung dịch rửa tay để mà sát khuẩn liên tục như vậy. Rồi ở những cái cơ sở du lịch cũng như là những cái cơ sở công cộng á, thì luôn có người vệ sinh, luôn có người sát khuẩn 24/24. Mình thấy là như vậy. Chính do những cái chính sách mà phòng dịch triệt để và phòng dịch rất là chặt chẽ như vậy thì thành ra cái số lượng người mà mắc Covid nó giảm đi. Thì đây là một cái điều tích cực đối với ngành du lịch. Và thêm vào đó nữa là Nhật Bản đẩy mạnh tiêm vaccine cho những cái đối tượng là người cao tuổi trước, và sau đó là tiêm cho những cái đối tượng còn lại. Mỗi người 2 mũi như vậy thì thêm cách phòng dịch ổn định này, cách phòng dịch tốt, thêm là tiêm vaccine nữa nè. Thì mình nghĩ là đó là một cái điều rất là tốt để mà giúp cho các doanh nghiệp cũng như là các cơ sở du lịch hiện tại vượt qua những cái khó khăn trong thời gian dịch bệnh Covid trong những cái thời gian sắp tới. Theo anh thì cơ hội nào dành cho các doanh nghiệp du lịch Việt Nam tìm kiếm và mở rộng hoạt động tại Nhật Bản ạ? Nếu như mọi người cũng có theo dõi thời sự thì như mọi người cũng biết thì vừa qua Nhật Bản cũng như là Việt Nam đã có một cái hội nghị xúc tiến thương mại, và đặc biệt đích thân của Thủ tướng Phạm Minh Chính và tới Nhật Bản và đã có những cái buổi nói chuyện cũng như là những cái buổi hội nghị xúc tiến thương mại với Thủ tướng Fumio của Nhật Bản. Thì đây là một cái điều mà thực sự là đáng để mà mọi người kỳ vọng rất là nhiều, bởi vì đây sẽ là một cái nền tảng và đây sẽ là một cái bước
phát triển sau dịch và bước phát triển rất là mạnh trong thời gian sắp tới. Sắp tới là sẽ mở lại cái đường bay từ Việt Nam qua Nhật Bản. Thì đó là một cái tin tức đáng mừng đối với cộng đồng người Việt tại Nhật Bản hiện tại, cũng như là đối với những cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống tại Việt Nam. Thêm một cái cơ hội nữa đó là ở Nhật Bản thì cái nguồn nhân lực trẻ yêu du lịch, giàu cái kinh nghiệm cũng như là đam mê về du lịch, cũng như là cái năng lực về tiếng Nhật của họ rất là tốt. Cho nên là cái nguồn nhân sự và cái nguồn nhân lực về du lịch là người Việt Nam đang sinh sống tại Nhật Bản, thì đây là một cái điểm mới, điểm sáng rất là đáng kỳ vọng cho những cái doanh nghiệp du lịch Việt Nam đang muốn mở rộng cái hoạt động tại Nhật Bản. Đây là những cái cơ hội sắp tới để cho các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm và mở rộng thêm hoạt động tại Nhật Bản. Vâng, và cảm ơn những thông tin quý giá từ anh Nguyễn Minh Dũng đã đem đến cho chương trình C-Talk nơi chuyên gia nói ngày hôm nay. Khánh Huyền cũng tin đây sẽ là những thông tin bổ ích dành cho những ai đang có ý định du lịch tại Nhật Bản. Bởi vì hiện tại thì mình vẫn đang làm việc trực tiếp với tỉnh Chiba đối với những cái mảng về quảng bá du lịch. Cho nên nếu mọi người có những cái thắc mắc gì về du lịch Nhật Bản, đặc biệt là du lịch ở tỉnh Chiba, mọi người hãy cứ liên lạc với mình qua số điện thoại cũng như qua email hoặc là Facebook Minh Dũng Nguyễn, thì mình cũng có thể hướng dẫn mọi người theo đúng những cái quy định và cũng như đúng những cái chính sách, những cái tour du lịch của tỉnh Chiba đã đặt ra để đưa cho đại sứ du lịch, và đại sứ du lịch sẽ quảng bá đến với người dân Việt Nam. Thì đó là cái nhiệm vụ và đó là cái trách nhiệm của mình khi mình được đảm nhận cái vị trí đại sứ du lịch tỉnh Chiba này. Rất mong sẽ được gặp mọi người ở trên đất Nhật trong thời gian sắp tới, cũng như là rất mong sẽ được hỗ trợ tất cả mọi người để mọi người có những cái chuyến du lịch thật sự là an toàn. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Đến đây thì chương trình C-Talk nơi chuyên gia nói của chúng tôi ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau.